Theo những nghiên cứu khoa học hiện tại gần đây á, thì họ có chứng minh ra là cái việc mà thay vì châm cứu truyền thống quá thì mình kết hợp theo những cái, ví dụ như những cái điểm trigger point á, những điểm kích hoạt á, mình châm vào thì cái hiệu quả nó sẽ tăng hơn rất nhiều so với châm cứu truyền thống. Em cũng không phải là theo đông y thuần nhưng mà em sẽ không có cứng nhắc để cho làm sao đó cái phương pháp nào đó làm nó phù hợp với bệnh nhân và điều trị cho bệnh nhân tốt nhất. Hầu như họ không cảm giác được cái tình trạng đau của vai gáy đâu. Một cái hiểu nhầm hiện tại bây giờ là cũng khá là nhiều là mọi người đang bị cái bệnh gì cũng sẽ tiến hành cạo gió hoặc là dắt hơi. Mặc dù họ châm cứu nhưng mà trong cái tư tưởng của họ đi tới mình, bệnh nhân tới mình á, là thử để cho biết xem như thế nào. Xin chào khán giả chương trình của Gen Health Podcast, mình là Linh, host của chương trình và cũng là founder của Naturic. Khách mời của chương trình hôm nay khá đặc biệt vì các bạn thấy là song kim hợp bích. Đây là hai vợ chồng gia đình đông y và có giới thiệu Ngọc trước đi, là bác sĩ chuyên khoa 1 chuyên về xương khớp, và chồng của Ngọc là y sĩ Nguyễn Văn Triều và biệt danh là Triều Đông y, và các bạn có thể search trên các mạng xã hội. Đôi vợ chồng này nổi tiếng là một gia đình đông y và anh cũng thấy ngạc nhiên là cơ duyên như thế nào mà hai vợ chồng lại biết nhau mà học cùng ngành nhỉ? Cơ duyên mà hai vợ chồng em quen nhau á thì cũng vì cái việc là bọn em học đông y. Thì đầu tiên trước tiên thì khi mà em đến với đông y á, là em cũng muốn chỉ là cái việc là mình học rồi mình sẽ về mình chữa bệnh được cho những người thân của mình. Nhưng mà sau khi học và tìm hiểu đông y nhiều hơn thì mình sẽ thấy thích thú hơn. Và cũng nhờ cái việc mà học đông y, học cùng khoa cùng trường mà em lại quen được vợ em. Thế thì là cái duyên cũng từ đông y mà cũng nên duyên vợ chồng. Thế anh hỏi kỹ thêm một chút là Triều thì có vẻ chuyên về châm cứu, Ngọc thì là cơ xương khớp đúng không? Cái đông y thì nó rất rộng, cái lý do gì dẫn đến hai em đến cái mảng chuyên chuyên môn như thế? Về em á, thì em là đông y, nhưng mà thiên hướng của em thì em lại, bị thiên về cái mảng Tây y nhiều hơn. Thì tại vì em thì em thích những cái thứ mà nó logic, nó khoa học, nó chứng cứ là chính xác luôn. Nên là khi mà trong quá trình làm việc thì em cảm thấy cái, mảng cơ xương khớp á, nó theo về góc nhìn đông y thì nó khá là rõ ràng rồi. Nên là sau khi mình điều trị nhiều ca thành công thì em quyết định là em sẽ đi theo cái hướng cơ xương khớp nhiều hơn. Anh thấy trên social media của Ngọc cũng rất nổi với những cái bài tập để kiểu giãn cơ, hoặc là những nhất là những người hay đau cổ vai gáy hoặc là ngồi văn phòng nhiều đúng không? Dạ. Rồi, anh sẽ quay lại với cái đó. Thế còn Triều thì sao? Tại sao là châm cứu? Dạ, thì về cái việc châm cứu như em này nói là học đông y á, em học nhiều, học thêm đông y, tìm hiểu đông y nhiều cái thì mình sẽ thấy nó khá là hay. Thì, về việc châm cứu là ở trên những mình sẽ tác động vào những huyệt đạo, thì những huyệt đạo nó sẽ là nơi mà nó tụ khí của các tạng phủ hoặc là các củ tim lạc, đó là theo quan điểm của đông y. Thì mình kích thích ở đó thì nó sẽ làm cho cái, khí huyết ở trong cơ thể mình sẽ được lưu thông tốt hơn. Và khi mà theo đông y á, khí huyết được lưu thông tốt hơn á, thì bệnh nó sẽ, khỏi và người mình sẽ khỏe. Vậy, cho nên là những cái trường hợp mà các bệnh nhân khá là đau vô thì mình châm 1-2 kim ở ở những điểm kích hoạt và những cái huyệt đạo nó phù hợp và chính xác á, thì bệnh nhân sẽ cảm thấy khỏe liền. Vậy cho nên nếu mà người ngoài nhìn vào á, sẽ khá là kêu là "Ủa, tại sao làm như thế?" Sẽ khá là không có bằng chứng căn cứ. Vậy cho nên là, có nhiều người ví dụ như là Ngọc, vợ em đi, thì, sẽ không có sự căn cứ nhiều á, thì có thể là không thích, nhưng mà em thì thấy đó là thực tiễn. Tức nghĩa mình làm sao làm, bệnh nhân mình khỏe, bệnh nhân mình bớt được cái bệnh đó thì em sẽ thấy, thấy thích hơn. Và đương nhiên đó nó vẫn có những cái mà lý luận và những cái chứng cứ giải thích ở trong cái hệ thống lý luận của Đông y nha, chứ nó sẽ không có nằm trên cái phạm trù là mơ hồ. Nhưng mà mình đi sâu hơn thì, đó về tìm hiểu về Đông y thì nó sẽ đi sâu hơn. Dạ. Cho anh hỏi sâu thêm một chút là một bệnh nhân đến với em mà họ có một cái vấn đề nào đó, thế Dạ. thì lúc nào là dựa vào cái gì em quyết định là có ra châm cứu hay không? Hay có nên châm cứu hay không, và châm cứu và cái liệu trình điều trị của họ là bao lâu? Bình thường như những bệnh nhân đến với em là những cái bệnh nhân về ví dụ như là đau, cổ vai gáy, Rồi. những cái bệnh về thoái hóa cột sống, nó đau dẫn đến đau và đau mất ngủ hoặc là đau đầu, là đa phần những cái bệnh đó mọi người sẽ thấy em kể thì nó đa phần nó ở cái việc là đau. Thì, châm cứu nó sẽ rất tốt trong cái việc về giảm đau, là giảm đau trong cái thời gian hiện tại châm và kéo dài sau này nếu mình kết hợp vào tập luyện. Vậy cho nên là em sẽ, ra quyết định là, châm cứu, còn nếu mà có em sẽ thăm khám thêm theo Đông y. Thì, nếu mà nó có ảnh hưởng tới một số cái tạng phủ, nguyên nhân gây ra từ bên trong á, thì mình sẽ dùng thêm thuốc để bốc thuốc thêm, nhưng mà em thì, hầu hết em sẽ châm cứu nó đa phần hơn là mình sẽ dùng thêm thuốc.
Rồi thêm nữa là, một liệu trình bao lâu á, thì thường thường á, châm cứu trong một liệu trình, gọi là, quy chuẩn chung á là từ tầm 7 đến lại 10 ngày đi. Vậy thì, em sẽ làm trong cái tầm khoảng là 7 ngày. Nhưng mà nếu mà bệnh nhân đáp ứng trong 7 ngày đó thì, em vẫn làm, nhưng mà sẽ, dừng lại nếu mà bệnh nhân đáp ứng, nó nhanh. Còn mình hông cần phải châm cứu kéo dài, tại vì việc mà châm cứu nhiều á, đưa kim vào trong người nhiều á thì có nhiều người họ sẽ, sợ, bởi vì làm gì làm thì vẫn phải đưa kim vô trong người á, thì châm nhiều người ta sẽ sợ. Vậy nên là cái liệu trình nó theo thường quy giống như uống thuốc hay gì vậy là tầm ở ngoài kháng sinh á, tầm từ 5 đến 7 ngày, thì bên em là liệu trình châm cứu những bệnh đó. Còn đối với các bệnh mà liệt tai biến á, thì cái liệu trình nó sẽ dài hơn. Còn mấy bệnh mà không phải liệt tai biến, không phải bệnh mà lâu dài thì liệu trình nó sẽ ngắn hơn. Tức là 5 đến 7 ngày là liên tục mỗi ngày một lần chứ không phải là cứ Dạ, đúng rồi, lần ha? dạ, đúng rồi, mình phải liên tục á, là liên tục 5 đến 7 ngày liên tục là ngày nào mình cũng sẽ làm. Ừm. Dạ. Thế cái tác dụng của nó là sau khi em châm xong thì các cơ nó sẽ giãn ra hay sao? Dạ, thì nói về cái chuyện, cơ giãn ra thì tác dụng của cái việc chăm xong là có cơ nó cũng sẽ giãn ra, mà trên mỗi cái huyệt, chỗ mỗi cái huyệt á, theo, trong cái nghiên cứu của Tây y á, thì ở chỗ mỗi huyệt á, nó sẽ tập trung các, đám rối thần kinh, các, mạch máu nhiều hơn. Thì khi mình tác động lên đó là nó sẽ, sản sinh ra những cái, chất, hoạt chất nó giúp giảm đau, rồi nó tăng cường lưu thông. Còn ở Đông y á, thì đó là những cái điểm hội tụ của khí huyết, thì mình kích hoạt vô những điểm đó thì mình sẽ giống như cái việc nó bị tắc nghẽn á, mình kích hoạt cho nó mình khai thông ra, thì khí huyết nó sẽ đi lại, nó được lưu thông lại. Thì, trên đường kinh nó thông suốt á, thì đã thông suốt á, thì sẽ không bị đau. Những cái video viral của Ngọc trên TikTok là anh thấy là rất là nhiều cái bài tập rất là dễ làm để có kiểu như là giảm tải cổ vai gáy và giảm mỏi. Tại sao không phải là thắt lưng? Tại sao không phải là đùi hay mông mà lại là cổ vai gáy? Qua cái quá trình mà em làm việc điều trị cho bệnh nhân á, thì, hầu như chắc phải đến 70-80% là những trường hợp bị đau cổ vai gáy. Nguyên nhân là do bây giờ cái thời đại này là làm việc thứ nhất là văn phòng máy tính nhiều này, thứ hai là mình xem điện thoại quá nhiều. Thì, hai cái yếu tố này nó dẫn đến một cái, gọi là, bệnh thế kỷ, bệnh văn phòng. Bởi mà mọi người thì hay có cái kiểu là khi mà mọi người quá đau thì mọi người mới tìm đến mình, hoặc là trường hợp thứ hai là khi mà đã điều trị ổn rồi thì về nhà cũng không ai để ý và không tập luyện. Thì sau đó thì cái quá trình tích lũy nó càng lúc cái bệnh tình mỗi đợt nó lại càng tiến triển nặng hơn, và nó sẽ diễn tiến nó ảnh hưởng đến cả những cái cấu trúc bên trong nữa. Nên là em quyết định là em sẽ hướng dẫn cho mọi người, để mọi người có thể mọi người, có, gọi là, mình có nhận thức về cái việc là mình đang gặp cái vấn đề đó và cần phải tập luyện. Thì, cái điều đó mới là cái việc mà quyết định việc, duy trì được cái hiệu quả sau điều trị, cũng như là phòng ngừa nó tái phát. Rồi, ở văn phòng anh với nhân viên thì cứ tầm độ 2 tiếng anh gọi các bạn đi ra ngoài stretching, kiểu Dạ. giãn cơ đó. Thế mà cũng có cái là co-working thì mọi người cứ nhìn mình như kiểu khỉ trong vườn thú. Tức là tự nhiên cả cái nhóm lại ra đứng làm gì ở ngoài xong rồi co giãn giãn rồi là mà anh thấy là hầu như không có ai làm. Cả cái văn phòng đấy có rất nhiều công ty mà mỗi công ty anh lại làm cái đó thôi. Thì cũng là cái cảm quan về sức khỏe của mình. Thế nhưng anh cũng làm cái chương trình này anh cũng muốn mọi người là phải phòng bệnh hơn chữa bệnh đấy. Thì những cái động tác mà em phổ cập cho mọi người thì có cách nào hay có cái mẹo nào làm để cho họ nghe theo mình không? Chứ kiểu nhiều người cũng chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, chưa đau thì chưa tìm bác sĩ, bảo chả phòng tránh gì cả. Có cái nào cho mình khai phá cho họ không? Cái này thì thực tế bản thân em là bác sĩ, là, gọi là, cái, đối tượng cái người mà có cái sức ảnh hưởng về sức khỏe của mọi người nhất. Nhưng mà thực sự là cái việc giáo dục về tự phòng ngừa á là nó cực kỳ khó. Phải tự bản thân của người đó họ hiểu ra được cái, tác dụng của những cái việc mà giãn cơ như thế nào, hoặc là có thể họ từng trải qua những cái đợt đau khủng khiếp đến mức mà họ ám ảnh thì họ mới, nhận thức được và họ tập luyện. Dạ, đúng rồi. Còn mà để bảo một người đang, bình thường hoặc là lâu lâu đau mỏi một xíu mà để họ họ nghĩ là họ cần phải tập luyện thì cực kỳ là khó. Dạ, giống như là mình phải từng ngày mình tạo nên, gọi là, ờ, một cái niềm tin, cái nhận thức cho họ để họ họ thấy được là, cái việc tập luyện nó đang mang lại cái sự thay đổi từ từ trong cơ thể họ thì họ mới thấy hứng thú. Còn hầu như đa phần là rất là khó về cái giáo dục, về tập luyện như thế này. Đau cổ vai gáy thành nghĩ là có nó nhiều mức đúng không? Dạ. Đâu cho người bình thường đi, xong rồi thỉnh thoảng mỏi mỏi cho đến một cái bạn mà đau cổ vai gáy nó lan đến cả đau đầu nữa. Dạ. Thế thì các cái mức phát triển của nó thường là như nào em? Cái mức phát triển này thì nó sẽ không có phải là cố định, tức là không phải một người sẽ xảy ra từng bước từ đau mỏi nhẹ đến mỏi nặng hay như thế nào đó, mà nó tùy vào cái tình trạng mà người ta đang gặp phải và cái, gọi là, cái khả năng chịu đựng của mỗi người.
có thể cũng một cái tình trạng như thế, nhưng mà người này thì họ không hề thấy đau nhức gì cả, hoặc là cảm thấy là, nó quá là đơn giản, mình có thể bỏ qua được. Nhưng có người họ thấy mức độ như thế là quá nghiêm trọng với họ và họ cần đi điều trị liền. Thì, chủ yếu là cái này sẽ phân vào thứ nhất là cái mức độ chịu đựng đau của mỗi người, thứ hai là những cái tổn thương sâu bên trong, ví dụ như ảnh hưởng về, xương này, ảnh hưởng về đĩa đệm, hoặc là về cái cấu trúc như là, dây chằng, hoặc là những cái tầng cơ sâu. Đó, thì cái này nó sẽ phân theo như vậy chứ không có một cái phân mức độ nào cụ thể cả. Dạ. Bây giờ anh muốn nghĩ là kiếm một cái triệu chứng nào đó để các bạn biết là ồ bây giờ báo động rồi nha, bây giờ phải làm nha. Thì cái đấy rất là khó. Dạ, dạ. Đúng rồi, thì, thông thường thì nó sẽ có những cái dấu hiệu ban đầu đơn giản nhất là đau mỏi. Mỏi là cái thứ, gọi là, nhẹ nhàng nhất, là do cái tình trạng mà thứ nhất là cơ mình nó yếu này, thứ hai là tình trạng căng cơ, quá tải cơ thì nó sẽ gây mỏi. Còn mức độ cao hơn một xíu thì mọi người có thể cảm thấy đau, đau vừa hoặc đau nhiều. Khi mà tình trạng nó quá quá mức rồi thì nó có thể đau lan lên vùng gáy, vùng đầu, đau đầu hoặc là có thể đau lan tê xuống cánh tay. Đó, thì, nhiều người họ hầu như họ không cảm giác được cái tình trạng đau cổ vai gáy đâu. Cái triệu chứng của nó chỉ là đau đầu hoặc là đau tay, cánh tay hoặc tay tay, nhưng mà lúc đó vô kiểm tra thì cái cổ nó đã quá nặng rồi. Đó, thì tất cả những cái biểu hiện dù nhỏ nhất thì mọi người cũng nên để ý một xíu và nên đi khám. Dù là cái phương pháp điều trị gì thì cũng nên biết được cái vấn đề mình đang gặp phải là gì. Thế cái cách điều trị của em với của Triều khác nhau như thế nào? Tức là Triều là châm cứu, em có châm cứu không? Dạ có. Em cũng có. Dạ đúng rồi. Và sau đó thì em còn có những cái động tác giãn cơ và phục hồi. Em có thể kể thêm một chút về cách điều trị của em không? Dạ thì, cũng là châm cứu, nhưng mà chồng em sẽ đi theo cái hướng khá là chính thống của Đông y. Còn em thì, theo cái trường phái là em sẽ mix với cả Tây y, đó là em đi theo những bó cơ, những tầng cơ. Thì theo những nghiên cứu khoa học hiện tại gần đây á, thì họ có chứng minh ra là cái việc mà thay vì châm cứu truyền thống quá, thì mình kết hợp theo những cái, ví dụ như những cái điểm trigger point á, những điểm kích hoạt á, mình châm vào thì cái hiệu quả nó sẽ tăng hơn rất nhiều so với châm cứu truyền thống là cứ đau cổ vai gáy là châm huyệt A, huyệt B như vậy á. Đó, thì em thì châm theo cái trường phái như vậy. Và thứ hai nữa là em sẽ, tác động giảm những cái, bó cơ bị co thắt hoặc là bị, tổn thương. Thì cái này nó sẽ liên quan vẫn là về vấn đề về Tây y nhiều hơn và đồng thời là sau đó em sẽ hướng dẫn người ta về tập luyện như thế nào. Tại vì, cũng là đau cổ vai gáy nhưng mà mỗi người sẽ có một bất thường về cấu trúc và cơ khác nhau. Nên là không phải ai cũng đau cổ vai gáy là tập những bài như nhau cả. Trên, các nền tảng xã hội thì em chỉ hướng dẫn chung thôi, còn khi họ hỏi là, "Tôi bị đau như thế này như kia thì tập bài nào bác sĩ?" Thì em vẫn luôn nói là tốt nhất là anh chị phải được thăm khám cụ thể để xem vấn đề của anh chị thực sự là gì thì mới có bài tập hợp lý. Còn những cái bài tập em hướng dẫn thì nó chỉ mang tính chất là giảm đau tạm thời là chính thôi, chứ không phải là để mà họ cắt được hoàn toàn cái cơn đau của họ. Bên Triều cho châm cứu với lại có kết hợp với thuốc không? Nếu thuốc thì em đi thuốc Đông y hay thuốc Tây y? Dạ, nếu mà nói riêng về cổ vai gáy không á, thì, thường em sẽ châm cứu, em sẽ không kết hợp với thuốc. Mà nếu mà cổ vai gáy mà bị trong cái tình trạng mà, người ta bị thêm về cái phần, xương ở bên trong á, không phải phần cơ không á, thì em có thể kết hợp thêm thuốc Đông y nếu mà bệnh nhân đã muốn. Chứ hầu như em sẽ không có về cổ gáy thiên về cổ vai gáy thì hầu như em sẽ không có dùng thuốc. Dạ. Mà anh nhớ cái lần mà anh hỏi Triều là anh có cái chân bị đau ấy, xong Dạ. rồi trong Triều có hỏi anh là anh có chụp MRI không? Dạ. Thế chứng tỏ là mặc dù là Đông y thế nhưng mà em vẫn kết hợp với cả Tây y, đúng không? Em vẫn cứ sử dụng các phương pháp của Tây y. Dạ đúng rồi, bởi vì á là trong cái việc mà Đông y không á, nó sẽ có ví dụ như loãng xương đi, thì thực chất ra là Đông y nó có một cái trứng, nhưng mà mình sẽ không có quy nó được loãng xương. Còn kết hợp với, Tây y á, thì, về mình chụp MRI rồi các kiểu, X-quang rồi á, mình sẽ thấy được cái phần loãng xương thì mình sẽ điều trị, hoặc là mình sẽ hướng dẫn bệnh nhân thực hiện cái phương pháp điều trị nó phù hợp nhất. Chứ em cũng không phải là theo Đông y thuần, nhưng mà em sẽ không có cứng nhắc để cho làm sao đó cái phương pháp nào đó làm nó phù hợp với bệnh nhân và điều trị cho bệnh nhân tốt nhất, thì em sẽ hướng dẫn theo cái đó, cho nên em sẽ vẫn kết hợp lại giữa, Đông y và Tây y. Em có bao giờ trong quá trình điều trị bệnh nhân mà bị hiểu nhầm không? Tức là người ta có cái khái niệm sai lầm về Đông y hay là châm cứu cũng kiểu như là kiểu xem phim trưởng ấy. Thì anh hồi trước anh cũng là anh hỏi bây giờ châm rồi sau người nó có bắn thân bất động, bất tọa, bất động không? Dạ, thì, nói về hiểu nhầm thì theo nói về chuyện về, châm cứu thì mọi người sẽ ít hình dung hơn. Nhưng mà em có một cái, hiểu nhầm này là mọi người sẽ thấy khá là quen thuộc, đó tức nghĩa là hiểu nhầm đó là muối, ăn muối nhiều sẽ bổ thận. Nhưng mà trên thực tế trong Đông y á, muối là cái vật liệu để dẫn thuốc vào tạng thận của Đông y.
chứ không phải rằng nó đồng nghĩa với cái việc là ăn muối nhiều sẽ giúp bổ thận. Vậy cho nên cái việc mà mình sử dụng và nhiều người hiểu nhầm ở đây á, và theo cái trường phái đó, trường phái ăn muối nhiều mọi người ăn muối nhiều trong một thời gian dài, đó là lợi bất cập hại, nó dẫn tới cái việc bệnh tăng huyết áp này, nó suy thận và nó sẽ không có tốt cho cơ thể của mình. Đó, chứ đó là hiểu nhầm lớn nhất hiện tại và mọi người vẫn có một nhóm người đang theo cái trường phái như vậy. Dạ. Bây giờ mình làm cái series giải thích và bóc phốt luôn đi. Thế thì giải thích nhá. Anh Nhiên cũng mới học được là Đông y và Tây y định nghĩa khá khác nhau. Thế như là thận đúng không? Thận của Tây y là mình có 2 quả thận. Dạ. Lọc ra nước tiểu, lọc máu. Thế còn thận của Đông y là gì? Là một nhóm cơ quan, nhưng mà nhóm cơ quan đấy gồm, mình có thể tưởng tượng nôm na nó là những cái gì? Nói chung Đông y tất cả nó chỉ là những cái khái niệm khá là trừu tượng, nó không có quy về một cái bộ phận, một cái cơ quan nào hết, mà nó chính xác là mình có thể hiểu như là một hệ cơ quan đi. Giống như là, Tây y thì có hệ tiêu hóa, rồi hệ hô hấp đó, thì, theo Đông y nó sẽ có một cái hệ như vậy. Thì, nếu mà nói về tạng thì trong đó là có tạng thận là mọi người hay bị hiểu nhầm nhất, là mọi người nghĩ là suy thận của Tây y bằng suy thận của Đông y. Và chăm chăm đi uống những cái thuốc thảo dược bổ thận của Đông y để mong muốn là cái thận của mình nó hết suy. Nhưng mà thực tế là hoàn toàn ngược lại. Nếu mà đã suy thận thực sự của Tây y á, mà phải đến cái mức mà gần như phải chạy thận, mà còn cố tình uống những cái thảo dược á, thì nó sẽ làm tình trạng suy thận càng ngày càng nghiêm trọng hơn. Đó, thì, cái thận ở trong Đông y, có thể nói á, nó là một cái cơ quan, gọi là, cực kỳ quan trọng của cơ thể mình đi. Thì, nó biểu hiện ra ví dụ như là tóc này, về xương khớp, về cốt tủy, hoặc là đơn giản như là mọi người hay nói là thận yếu là về yếu cái vấn đề dạ, đó, thì nó cũng là một trong những cái chức năng của thận. Anh cảm giác nó như hormone ấy. Dạ, thì nó cũng có thể nói là một phần là như thế, tại vì, cũng đúng là hormone như ở nam thì sẽ liên quan đến cái vấn đề, nhạy cảm đó, thì còn nữ là có thể liên quan đến kinh nguyệt này, hoặc là mang thai rồi ạ. Thì thận nó sẽ có rất nhiều cái công năng như vậy. Nếu mà để nói rõ thì cũng nhiều người sẽ hơi khó hiểu đó, nhưng mà mọi người chỉ nên nhớ một điều giúp em là cái thận của bên Tây y và thận Đông y là hai cái khái niệm hoàn toàn khác nhau. Rồi. Thế bây giờ mình coi mình dịch nghĩa đi, tại anh nghĩ là bản thân anh không rõ, mà có khi nhiều người cũng không biết đâu. Phế là liên quan đến hô hấp đúng không? Dạ. Thì có thể là tương đương với phổi, thế nhưng mà không nhất thiết chỉ là phổi. Dạ, đúng rồi. Rồi, thế mình còn gì nữa? Còn tỳ. Tỳ vị thì nó sẽ liên quan về tiêu hóa. Dạ. Tức là dạ dày, đại tràng, Rồi ruột non. dạ. Dạ. Rồi. Thế còn phế này, tỳ này, tâm. Tâm là nó giống như, không phải quả tim, không phải chỉ là để cho tuần hoàn lưu thông trong cơ thể, mà nó như một cái bộ não, một cái chủ lực ở trong cơ thể mình, nó điều hòa, nó chỉ huy những cái tạng phủ khác nữa. Gan cũng hay hiểu nhầm, gan hoàn toàn không phải gan. Dạ, hai cái này hoàn toàn không liên quan đến nhau. Gan á, thì là có tác dụng là thải độc là chính trong cơ thể, đồng thời là chuyển hóa tạo nên một số cái hoạt chất trong cơ thể mình. Còn can ở trong Đông y á, nó sẽ mang cái chức năng nó thiên hướng về ví dụ như là làm cái, tâm lý của mình ha. Để em nói cho anh dễ hiểu, tức là ví dụ như nếu mà cái can của mình có vấn đề á, thì mình sẽ hay cảm thấy là bực, dễ cáu. Và can nó có thể nó liên quan đến giấc ngủ nữa. Đó, nên người ta hay nói là nếu mà nóng can á, là mình sẽ dễ bị thứ nhất là mụn này, thứ hai là khó ngủ, rồi, dễ bị bực dọc, nên họ hay có những cái loại trà mà trà mát gan giải độc á, là nó nhắm vào cái tác dụng như vậy. Nghe em nói cái cảm giác nó giống như kiểu hệ thần kinh như nervous system. Dạ. Hay là một phần nào dính đến tâm lý học nữa. Dạ. Thì, Đông y nó sẽ, có gom những cái tác dụng như thế vào một cái tạng phủ. Và sau này khi mà có khoa học họ nghiên cứu thì họ mới tách biệt ra những cái cơ quan nào chức năng riêng biệt như vậy. Đấy là ngũ tạng nhá. Thế còn lục phủ là cái gì ạ? Mình có thể hiểu hai cái tạng và phủ. Tạng là đưa vô, tức là mình ăn uống, mình hít thở, tất cả những thứ đưa vô và cái tạng nó chuyển hóa. Còn phủ là những thứ mà cơ thể mình xuất ra ngoài, ví dụ như bàng quang này, đại tràng, tiểu trường, rồi, vị. Nói chung tất cả những thứ mang tính chất là nó đưa ra ngoài thì là phủ. Yeah. Thì, tạng và phủ thì nó sẽ có mối quan hệ với nhau. Thế anh muốn hỏi Triều là ngoài cái việc hiểu nhầm của thận,
Thế bổ thận của Đông y với bổ thận Tây y khác nhau. Ngoài ra còn có những hiểu nhầm nào khác nguy hiểm không em? Dạ, thì, có một cái hiểu nhầm hiện tại bây giờ là cũng khá là nhiều, là mọi người đang bị cái bệnh gì cũng sẽ tiến hành cạo gió hoặc là dắt hơi. Nhưng mà cạo gió dắt hơi đó là một phương pháp điều trị trong Đông y, đó là đúng, nhưng mà cần phải dùng đúng người, đúng lúc. Chứ ví dụ như việc mà một số, bệnh nhân mà tới với mình là người ta bị thiếu khí, thì mình càng cạo gió, càng dắt hơi thì bệnh nhân sẽ càng cảm thấy bị mệt hơn, bởi vì đó nó thoát khí ra nhiều hơn. Là chứ không phải là cứ bệnh nào vô đó mình cũng đành ra mình cạo gió hay là mình dắt hơi cả. Còn thêm một cái nữa là, mọi người hay là nhất là những cái ông bà, cha mẹ mình á, những người lớn tuổi á, hay có một cái khái niệm rằng là dán cao liên tục thì cũng không sao. Nhưng mà trên thực tế là cao, dán đó là một phương pháp điều trị mà nó sẽ khá là nóng, dán cao lên sẽ có tính chất nóng, mà dán nóng lên trên một vùng da, trên một, vị trí liên tục như vậy nó sẽ gây lên việc bỏng da, rồi cái việc tổn thương trên da sẽ rất là dễ dẫn tới việc nhiễm trùng. Thì, đó là lợi bất cập hại, vậy cho nên là dù có điều trị bằng phương pháp nào đi chăng nữa, thì mình cũng cần phải làm theo thực hiện đúng theo cái, chỉ định và cần có cái người chuyên môn về, về Đông y để có thể tư vấn và ra cái, điều trị và chỉ định cho phù hợp. Đúng anh nhớ nếu mà chấn thương thể thao gì đó thì người ta hay bảo là chườm lạnh, chườm đá Dạ. để cho chống sưng. Thế mà nhiều khi anh nhớ là Đông y có đắp thuốc hay gì đó mà nó nóng. Thế thì cái đấy giải thích như nào ấy? Cái thuốc của cái cao mà đắp của Đông y á, thì sẽ tùy trường hợp ạ, không phải là cao nào cũng nóng. Những cái loại cao mà mọi người thường hay đắp khi mà bị cái tình trạng bong gân chật khớp á, thì đa phần những cái loại cao đó nó sẽ mang tính chất là thanh nhiệt, tức là làm giảm tình trạng sưng viêm. Dạ, chứ không phải là cái loại cao mà cao nóng. Dạ, đúng rồi. Nếu mà nhiều người họ không biết họ đắp những cái loại cao nóng mà đau lưng, đau cổ hay chật khớp thì họ cũng đắp á, thì nó sẽ càng nghiêm trọng hơn cái tình trạng mà bị sưng nóng của cái chấn thương đó. Dạ. Em nói bây giờ cũng nói về chấn thương và cũng điều trị về cổ vai gáy nhé. Thì nói về massage. Bây giờ massage mở ra rất là nhiều. Cái massage nào cũng có biển hiệu massage toàn thân, massage Thái, massage Si hay là cổ vai gáy. Thế thì làm đúng thì nó có tác dụng như thế nào và làm sai thì nó tác hại như thế nào? Nếu mà nói về đúng sai thì cái này em sẽ không đánh giá, tại vì em, chỉ có nhìn thấy và trải nghiệm một vài cái, hình thức của spa massage thôi. Mà thứ nhất là về đúng á, thì cũng có thể gọi là đúng, vì các bạn sẽ có cái kỹ thuật chủ yếu là kỹ thuật giãn cơ, mà giãn cơ, của các bạn thì, nó sẽ có tác dụng là thứ nhất là thư giãn những cái nhóm cơ bị co thắt, thứ hai là tăng cường lưu thông khí huyết, thì cũng mang lại hiệu quả tức thời cho người bệnh. Nhưng mà về lâu dài thì chắc chắn là sẽ không, tại vì các bạn sẽ, gọi là, đánh toàn bộ, ở cái vùng nào các bạn cũng miết qua và giãy cơ qua, thì cái điều này nó sẽ, giúp mọi người ngay cái thời điểm đó thì rất là dễ chịu. Nhưng mà về nhà cái vấn đề thực sự của người ta chưa được giải quyết. Nhiều người thì họ sẽ, bị những cái nhóm cơ sâu, hoặc là cái tình trạng, gọi là, yếu cơ, thì mình cứ cố mình làm cho nó giãy cơ ra thì nó chỉ làm nghiêm trọng thêm cái vấn đề thôi. Và một cái thứ hai nữa là các bạn nhiều khi các bạn sẽ miết với lực rất là mạnh, thì sau khi, mà làm về thì mọi người sẽ thấy là bầm tím, xuất huyết da rất là nhiều và cái tình trạng đau nhức nó có thể kéo dài hẳn 1 tuần. Rồi sau khi hết đau nhức mọi người nghĩ, hết cái điểm đau bầm lúc đó rồi thôi bữa sau đau nhức lại đi tìm lại tiếp. Thì cứ một cái vòng luẩn quẩn như thế, cái triệu chứng đau nó không thể giải quyết được gì cả, mà chỉ là tình trạng thư giãn tạm thời thôi, nha. Thế còn bên Triều mà châm cứu ấy Triều, thì Dạ. ngoài cái giảm đau của cổ vai gáy em còn dùng châm cứu cho những cái biện pháp y học nào khác nhỉ? Dạ, ngoài cái việc cổ vai gáy ra thì, về mất ngủ, Ừ. về, về đau đầu thì châm cứu nó còn đáp ứng rất là nhiều. Vậy em có rất là nhiều các bệnh nhân tới với em á là, việc mà thường thường bệnh nhân mà tới Đông y á, là họ đã điều trị các biện pháp Tây y khá là lâu rồi và bệnh nhân lâu năm. Vậy nên là có nhiều bệnh nhân đến với em là vì mất ngủ, vì, đau đầu, thì sau đến 1 đến 2 liệu trình thì có người sẽ đáp ứng rất là tốt, và sau đó họ có thể bỏ hoặc là, gọi là, cai thuốc, thuốc giảm đau hoặc là thuốc an thần. Nhưng mà á, mà không phải là mỗi cái bệnh thì mình sẽ cần phải xác định rằng là cái nguyên nhân gây bệnh của người ta là gì. Ví dụ như cái chứng mất ngủ là có vì ví dụ như là cái can khí uất hoặc là thận hư,
thì mình phải cần xác định là sẽ có một bộ huyệt khác nhau, chứ mình không có thể dùng một bộ huyệt, dành cho một cái người mất ngủ là ai mình cũng sẽ dùng một bộ huyệt như vậy được. Còn như vậy đau đầu là bởi vì là đau đầu là do khí huyết ứ trệ, hoặc là do một cái vấn đề nào đó của một tạng phủ nào đó nó gây nên đau đầu, thì mình phải tìm ra cái nguyên nhân đó để mình sử dụng bộ huyệt nó phù hợp. Và nói về việc châm cứu á, thì như em nói lại nãy là sẽ rất là tốt và hiệu quả cho những cái bệnh, gọi là, mãn tính, nó sẽ giảm đau rất là tốt và nó sẽ đáp ứng. Anh cứ nhớ là mẹ anh ngày xưa là bác sĩ ấy, thì Dạ. mẹ anh có những bệnh nhân rất là tích cực, họ đọc sách, họ tìm hiểu, họ đến xong bác sĩ nói là họ cứ đúng theo chỉ định họ làm. Dạ. Đấy, còn những bệnh nhân thì cãi, ví dụ chảy máu dạ dày vẫn uống rượu, vẫn ăn ớt, chả biết ăn ớt có liên quan chảy máu dạ dày không, nhưng hồi trước anh nhớ mẹ anh bảo là không ăn cay và không không uống rượu, Dạ. nhưng mà các bác cứ uống thuốc xong là lại chú chén anh là lại uống tiếp. Đó thì về bên em thì sao? Dạ, bên em thì, đúng là bệnh nhân thì mình gặp nhiều bệnh nhân thì sẽ có cái kiểu là bệnh nhân mình làm, người ta tin tưởng mình. Thứ nhất là bệnh nhân họ sẽ, tin tưởng vào Đông y, họ tới với em điều trị đi, thì, khi mà em châm cứu cho bệnh mất ngủ thì họ sẽ, theo cái, hướng dẫn của em thêm nữa về nhà, thêm nữa về cái chuyện thay đổi sinh hoạt, thay đổi thói quen sinh hoạt và việc mà tập luyện nhiều hơn, thì cái tình trạng họ sẽ cải thiện từ từ, nhưng mà nó dần dần sẽ tốt hơn. Còn có nhiều người đến với mình á, bởi vì lời giới thiệu hoặc là giống như, kiểu là, không biết tìm chỗ nào thì sẽ cứ cấp bách trong đó thôi, thì tới mà châm cứu em vẫn khuyên như vậy rồi, khuyên là về việc, thay đổi chế độ sinh hoạt hay ăn uống á, nhưng mà họ vẫn không nghe và họ vẫn mặc dù họ châm cứu nhưng mà trong cái tư tưởng của họ đi tới mình bệnh nhân tới mình á, là thử để cho biết xem như thế nào. Thì thực chất ra sau khi cái liệu trình châm cứu vừa kết thúc á, là tác dụng nó cũng không có được nhiều, tại vì họ không tin vào phương pháp của mình và họ vẫn về dùng thêm cái thuốc ngủ của họ đã uống trước đó hoặc thuốc giảm đau, thì họ sẽ không tin tưởng mình thì nó sẽ cũng không mang lại cái hiệu quả cao. Rồi. Dạ. Thế anh muốn hỏi hai vợ chồng là những cái căn bệnh nào mà hiện đại mà hay thường gặp mà các em cũng hay hay thấy trong bệnh nhân của mình. Ví dụ như mình có nói là cổ vai gáy đúng không? Cổ vai gáy thì là đau xương khớp này. Nhưng mà nam và nữ thì sao? Có cái bệnh như nam yếu sinh lý chẳng hạn. Hay là nữ thì gọi là bị hàn khí. Thế giải thích nó như thế nào? Hiện tại thì, nếu mà nói về, các chị em á, thì em hay thấy bây giờ chị em đau đầu nhất và, gọi là, ai cũng muốn đi chữa, đó là cái vấn đề về, về kinh nguyệt và về, tình trạng là mang thai, sinh con. Thì, bây giờ mọi người sẽ thấy là cái việc làm IVF bây giờ nó rất là nhiều, không phải chỉ vì mọi người, có nhu cầu và có điều kiện để làm nhiều, mà là do là mọi người đang bị gặp cái tình trạng khó mang thai hơn so với ngày xưa rất là nhiều. Thứ nhất á là do cái vấn đề về sinh hoạt. Bây giờ cái thời buổi này thì cái tình trạng stress cực kỳ nhiều về công việc, về áp lực, về, phải phát triển về xã hội, nên là mọi chị em là dễ bị tình trạng căng thẳng kéo dài. Thứ hai á là mình hay có thói quen uống nước đá. Ngày xưa thì các cụ hoàn toàn không có uống nước đá, còn bây giờ là hầu như là ngày nào cũng phải làm ít nhất ly cà phê hoặc trà sữa, thì nạp cái lượng nước đá vào quá nhiều thì cơ thể của mình không phải được sinh ra để thích nghi với cái việc là sử dụng cái nhiệt độ lạnh như vậy, nhất là khi mình đang ở trong một cái môi trường nhiệt đới như thế này. Và một cái nữa là cũng hay gặp đó chính là ngồi trong môi trường điều hòa. Chị em cũng khi ra đường mặc những cái bộ đồ mà hở bụng á, thì, với phụ nữ thì cái việc mà hở cái vùng bụng dưới nó sẽ, dễ bị cái tình trạng là xâm nhập những cái yếu tố hàn tà ở bên ngoài. Đặc biệt là khi cơ thể của mình nó đã có những cái nội hàn như là nãy giờ em liệt kê ra rồi, thì sau một quá trình tích lũy như thế, thì cái thứ mà chị em dễ bị nhất đó là cái tình trạng hay nghe thấy là tử cung lạnh. Thì cái này nó sẽ gây ra các triệu chứng như là kinh nguyệt sẽ không điều hòa, những cái đợt đau bụng kinh dai dẳng và có thể là dẫn tới là việc mà mình không thể làm được cái thiên chức làm mẹ. Đó, thì tất cả đều đến từ những cái thói quen như vậy. Hoặc có thể là do mình ăn uống nữa, ăn uống không đúng giờ giấc, rồi ăn quá nhiều đồ béo ngọt hoặc là những cái đồ chua, đồ cay thì nó làm rối loạn cái hệ nội tiết của mình, thì cũng sẽ dẫn đến những cái tình trạng như thế. Những bạn mà đến với em ấy thì các bạn ấy thường là các bạn báo triệu chứng như nào hay các bạn bảo chị em bị tử cung lạnh chị chữa cho em. Dạ, tất nhiên là mọi người sẽ không biết cái tình trạng tử cung lạnh, hoặc là họa may thì có một số người họ vô tình nghe hoặc xem một clip của ai đó chia sẻ thì họ mới đến họ biết được cái vấn đề của mình. Nhưng mà đa phần mọi người đến thì than phiền là thứ nhất là tình trạng mà rối loạn về kinh nguyệt hoặc là đau bụng kinh.
Còn hay gặp hơn nữa đó là những chị em mà đến để mong muốn có con. Đó. Thế trong cái trường hợp mà ví dụ giả sử rối loạn kinh nguyệt thì em chẩn đoán và điều trị bằng cách nào? Nếu mà nói về chẩn đoán thì tất nhiên là em sẽ làm những cái bước mà, phổ biến của trong quá trình mình thăm khám tất cả các bệnh lý khác thôi. Thì, mình sẽ tập trung vào những cái rối loạn bất thường của vấn đề về kinh nguyệt, cũng như là về khí huyết. Vì phụ nữ á thì, rất là quan trọng về phần huyết. Nếu mà khi mà tình trạng mà huyết hư kém hoặc huyết ứ trệ thì nó sẽ gây ra những cái bất thường trong cơ thể. Đó, thì, mình sẽ khám tổng quát, cũng như là những cái khám chuyên sâu đó thì mới đánh giá được là xem bệnh nhân đang gặp tình trạng nguyên nhân nào. Cũng là đau bụng kinh, cũng là không vô sinh, nhưng mà nó sẽ có rất là nhiều cái thể bệnh khác nhau trong đông y, chứ không phải là ai cũng do một nguyên nhân cả, nên là mình phải đánh giá kỹ, chẩn đoán chính xác thì mình có thể điều trị hiệu quả được. Em có thể cho một vài ví dụ không? Cái nguyên nhân và xong cách điều trị với cái Dạ. chương trình một cái rất cụ thể. Để mà nói mà cụ thể luôn á, thì chắc phải cần thời gian dài. Nhưng mà có thể nếu mà hay gặp nhiều á, là những cái tình trạng mà khí huyết hư nhược. Khí huyết hư nhược thì nguyên nhân là do cái chế độ lối sống ăn uống không có đầy đủ. Nhưng mà để hư nhược là em bắt mạch ra hả? Cái này thì em sẽ đánh giá qua nhiều cái vấn đề, ví dụ như là nhìn da da dẻ sẽ nhợt nhạt hoặc là vàng vọt, rồi, người mình sẽ hay cảm thấy mệt mỏi, hiểu khí, tức là khi nào làm việc gì cũng cảm thấy rất là nhanh mệt, rồi uể oải, chán chường, hoặc là những cái biểu hiện như là sợ lạnh. Đó, thì bây giờ em thấy khá là nhiều bạn trẻ gặp cái vấn đề này, nhìn những cái bạn mà trông khá là gầy, ốm yếu nhưng mà người khi nào cũng than thở mệt mỏi, stress căng thẳng đó là những cái bạn đó là biểu hiện khá rõ của cái khí huyết kém. Yeah. Đó, thế xong đó thì em sẽ cho các bạn điều trị như nào? Điều trị thì đa phần em sẽ dùng thuốc là nhiều, kết hợp với những phương pháp dùng, bên ngoài như là mình châm cứu, kết hợp với mình, cứu ấm trong trường hợp mà những bạn nó đang bị tình trạng là nội hàn. Thế thì thuốc đông y hay tây y? Tất nhiên là thuốc đông y rồi ạ. Em sẽ không có dùng thuốc tây trong trường hợp này. Nhưng mà tất nhiên là mình cũng phải, sử dụng về Tây y, tức là không phải trường hợp nào mình cũng có thể dùng, mình có thể mình kết hợp thêm như siêu âm để loại trừ những cái bệnh lý nguy hiểm. Ví dụ như là, u xơ tử cung, rồi, u nang buồng trứng, hoặc là những cái tình trạng mà bị ung thư đó, thì mình có thể loại trừ đi đầu tiên. Cái này hay ha. Cái Dạ. này đúng là đông tây kết hợp luôn. Dạ, dạ. Cũng giống như là chiều nói lúc trước với anh là chụp MRI ấy, Dạ, dạ, đấy đúng xong rồi. rồi đến khám. Thế còn đấy là bên nữ, thế bên nam thì sao? Tại vì là nếu mà giả sử khó mang thai thì cũng là có vợ có chồng, nó có thể Dạ. có lỗi của không phải lỗi nhưng mà có vấn đề về người vợ, cũng có thể là vấn đề người chồng. Thế thì bên nam thì sao? Yếu sinh lý hay là thiếu máu hay là có cái bệnh lý tên là gì không ạ? Dạ, nam thì cũng sẽ có những cái bệnh lý riêng biệt của nam luôn. Khi mà mình cảm thấy bạn nữ này ok, hoàn toàn đủ khả năng mang thai bình thường, không có vấn đề bất thường thì mình chuyển sang các bạn nam để mình khám. Thì, các bạn nam bây giờ cũng hay gặp về vấn đề là stress này, căng thẳng, suy nhược, hoặc là đơn giản những bạn hay, tự tự làm một mình, kéo dài dạ, đúng rồi, cái tình trạng này cũng rất hay gặp luôn. Thì khi mà các bạn làm quá quá dài như thế thì kéo dài thì sẽ dẫn đến là cái tình trạng là thận hư suy. Thì giống như lúc nãy em có nói thận ở đây là thận trong đông y. Đó, thì khi mà cái chức năng này nó suy giảm thì tất nhiên những cái chất lượng về tinh trùng hay là về khả năng ham muốn thì nó cũng sẽ suy giảm, dẫn đến cái việc mà rất là khó có con. Nếu mà nói với các bạn trẻ bây giờ đi, thì bây giờ có một cái định nghĩa là các bạn thích đi chữa lành, mấy cũng chả hiểu chữa lành là như nào, nhưng bây giờ anh giỏi thích là qua chữa bệnh đi. Thế bao giờ nên đến khám bác sĩ mà câu hỏi cho chiều nha. Dạ. Bao giờ các bạn nên nên đến với bác sĩ và như thế nào để biết là không quá muộn? Tại vì là đau đầu, hắt hơi, sổ mũi, cái gì cũng đến bác sĩ thì cũng hơi quá đáng. Mà nhiều lúc thì người ta cứ chờ đến lúc đến cuối cùng đến bác sĩ lại còn muộn. Mà ngoài ra còn cái nữa là như Triều có nói lúc đầu là thường các bạn nhiều lúc các bạn đi chữa Tây y không được, xong các bạn mới tìm đến Đông y, kiểu có bệnh thì vái tứ phương ấy. Dạ. Thế thì câu hỏi thứ nhất của anh là làm sao để biết được là lúc nào mình nên đi khám? Dạ, nếu mà nên đi khám á là, như anh nói á là không thể nào mà, kiểu như, đau đầu, sổ mũi này nọ thì mình sẽ đi khám, nhưng mà mình sẽ ở trong cái trường hợp là nếu mà đau đầu liên tục, sổ mũi liên tục thì mình phải đi khám. Vậy cho nên là với em sẽ thường khuyên bệnh nhân em hay tất cả mọi người á, chung quy lại một cái là mình thấy bất kỳ một biểu hiện khác nào trong cơ thể thì mình nên đi thăm khám. Thì, mình đi thăm khám nó sẽ tốt hơn, với lại thứ hai nữa là hiện tại giờ khoa học, y học nó phát triển á, vậy nên là tầm khoảng là
3 đến 6 tháng thì mình sẽ nên đi, thăm khám tổng quát một lần, thì mình sẽ biết thêm được các, vấn đề trong cơ thể mình có bị gì hay không. Và còn thêm nữa là, đi thăm khám và ngoài cái việc thăm khám ra bất kỳ dấu hiệu nào trong cơ thể thì mình còn phải là duy trì tập luyện ở một cái chế độ phù hợp. Còn nếu mà đã tập luyện tốt rồi, mình thấy sức khỏe mình khá là ok mà những cái triệu chứng vặt như anh Linh vừa chia sẻ là như đau đầu hay là sổ mũi á, mà mình không bị trong một thời gian dài hoặc bị lặp lại nhiều lần á, thì, cái đó mình cũng không cần phải, đi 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 khám liền. Còn nếu mà cứ lặp lại nhiều lần và bị nhiều ngày thì mình sẽ đi thăm khám. Ví dụ như các bạn trẻ hiện nay á là, hoặc là những người làm trong văn phòng đi, là cứ ra khỏi công ty, ra khỏi cái giờ làm việc mình á thì mình sẽ cảm thấy đỡ, mà cứ tới công ty mình sẽ cảm thấy mình bị mệt, là bị đau cổ vai gáy hay là mình bị xuống tinh thần. Thì, một thời gian dài tầm khoảng nếu 1 tuần hay 2 tuần mình đều bị như vậy á, thì các bạn sẽ đi chữa lành. Nhưng mà thay vì các bạn đi chữa lành thì các bạn hãy sẽ đi đi thăm khám và điều trị bệnh trước đã. Tại vì, nếu mà bạn không bị bệnh á, thì, sau đó bạn về bạn làm việc thì bạn sẽ ít đi chữa lành theo cái kiểu hiện nay hơn. Còn bạn cứ đi chữa lành miết như vậy thì bệnh tật của bạn bạn không có được biết mình đang bị bệnh gì, mà bạn đi chữa lành là nó sẽ khỏe hơn, tâm trí bạn về bạn có năng lượng hơn. Nhưng mà trong cơ thể biết đâu trong cơ thể đó của bạn nó đang có những cái tiếng rên nhỏ, mà tới khi mà bạn phát hiện ra rồi á, như, bị nặng hơn á, ví dụ như cổ vai gáy bạn hay cứng hơn, nó dẫn tới cái việc đau đầu lan lên nhiều hơn, rồi nó dẫn tới cái việc mà bạn đứng lên đứng xuống nó bị rối loạn, kiểu như, hay bị chóng mặt. Thì tới khi đó bạn đi khám thì nó vẫn sẽ điều trị lâu dài hơn so với, cái việc mà bị một cái biểu hiện nhỏ nào đó trong cơ thể rồi mình đi khám ngay. Nghĩa là mình phải xem là ví dụ mình bị đau đớn hay cái gì đó là nó đau về thể chất hay là tinh thần ha? Dạ, dạ, Và nếu mà thể chất thì cũng nên đi khám. dạ. Thế có những lúc nào em điều trị bệnh nhân mà em nghĩ là giá mà anh hoặc chị đến với em trước thì có phải dễ hơn không? Chứ còn để điều trị Tây y bao nhiêu năm rồi sau đó mới đến là có muộn rồi không? Dạ, nếu mà cũng có, nhưng mà nếu kêu muộn á thì, Đông y thường thường là sẽ muộn, bởi vì, như em có nói hoặc là bình thường á là bệnh nhân mà tới với Đông y á là hầu như là bệnh nhân đã trải qua một thời gian dài để khám và điều trị Tây y rồi. Vậy cho nên tới mình á thì kêu là muộn thì cũng không muộn, mà kêu không muộn thì cũng không phải. Cũng có những cái trường hợp nếu mà đến với, Đông y á thì, sẽ nhanh hơn, em nói đơn giản như là mất ngủ đi, thì đến với Đông y thì ngoài việc châm cứu mình có thể uống thuốc, uống thuốc Đông y. Thì còn về cái việc mà đi Tây y trước đó nhiều quá trong một thời gian dài thì họ uống thuốc, an thần nhiều và bắt đầu là càng ngày sẽ càng tăng liều, và tăng liều xong bắt đầu sẽ nhờn thuốc đi. Và về cái việc mà nhờn thuốc an thần đi á, thì nó sẽ, liên quan tới những cái việc bệnh thăm khám và điều trị khác, thì nó không hoặc là tới lúc đó của em điều trị á, thì dùng thuốc hoặc châm cứu là cái thời gian đáp ứng nó cần phải lâu dài. Trong một quá trình điều trị là 2 3 liệu trình gì đó. Còn nếu mà mình bị mất ngủ mà đi thăm khám sớm hơn, mình tìm ra được nguyên nhân thứ nhất là từ về thể chất, thứ hai hoặc là từ về tâm thần, thì mình sẽ có phương pháp điều trị nó phù hợp thì, nó sẽ đỡ hơn cái phần mình bị kháng thuốc theo Tây y. Anh cứ cảm quan theo cảm quan của anh là mất ngủ là thường là do tinh thần và lối sống ấy. Dạ, Stress nhiều hay lo lắng gì đó, dạ, với cả nhất là lướt điện thoại kìa, 1, 2, 3, 4 cái kìa. dạ, Lướt điện thoại kiểu này thì đêm mà 12 giờ đêm mà lướt điện thoại kiểu này làm sao mà ngủ nổi, đúng không? dạ, Thế thì, nếu như anh nghe được ra là kê nếu mất ngủ thì có thể là qua Đông y sớm đi. Tây y dạ. thì chắc cũng một là melatonin, hai là thuốc an thần thôi. Thế còn những cái bệnh nào khác nên qua Đông y sớm hơn không anh? Dạ, nếu mà cái bệnh về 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 bệnh như hiện tại bữa nay là có nhiều người sẽ bị bệnh về thần kinh tọa đi. Em đang nói tới cái việc là thăm khám và điều trị ở Tây y, nhưng mà họ sẽ không ở nằm trong trường hợp nặng. Nằm trong trường hợp là chỉ là đau tê, nó có chèn ép, bị lồi đĩa đệm, nó chỉ có chèn ép dây thần kinh, sau đó nó chỉ đau tê lan xuống chân. Mà nếu mà mình không có đi, mình chỉ đi theo Tây y khám và điều trị và mình uống thuốc, mình lại không tập vận động, mình không được, không tập vận động đi thì nó sẽ tình trạng của mình nó sẽ càng ngày nó sẽ càng nặng hơn. Uống thuốc nó chỉ giảm cái việc đau và nó kháng viêm. Còn nếu mà khi đó bạn thăm khám ở Tây y rồi xác định như vậy rồi, xác bệnh bị lồi đĩa đệm rồi thì bạn sẽ chuyển sang Đông y, thì Đông y kết hợp với vật lý trị liệu. Thì Đông y bên bên Đông y sẽ có cái việc là em sẽ châm cứu, xong bấm bóng huyệt cho các bạn, rồi thêm nữa cái việc là kết hợp thêm tập vật lý trị liệu. Thì có các bài tập á, thì nó sẽ giảm xuống và trong một, quá trình điều trị thì cái, phần đĩa đệm, lồi đĩa đệm ra nó có thể trở lại về hiện trạng nó sẽ nó sẽ thụt vào á, nếu nó thụt vào thì sẽ
sẽ đỡ hơn. Còn, nếu mà Tây y mà theo cái lối sống của bạn uống nó đỡ đau, không thay đổi lối sống, không tập luyện các kiểu, vẫn cứ giữ cái lối sống trước lúc mà bị bệnh á, thì cái tình trạng của bạn có thể càng ngày nó sẽ càng nặng hơn. Dạ. Anh thấy Triều có giới thiệu qua về châm cứu mà cái phần bệnh nhân điều trị có phải liên quan đến cơ xương khớp cũng nhiều đúng không? Cũng giống nhau. Dạ đúng rồi. Đau cổ vai gáy này, đau thắt lưng tọa này. Dạ. Anh em mình chạy là đau gót chân đá xin đúng không? Dạ. Viêm dây thần gót à? Dạ. Đau gót chân, đau gót chân asin mà thường nếu mà trong chạy bộ là nó sẽ đau về cái phần, gân căng bàn chân nhiều hơn, là bởi vì nó nuôi dưỡng mạch máu ít cho nên nó sẽ bị viêm rồi nó sẽ bị đau nhiều hơn. Thì, của đông y em á, em sẽ châm cứu để giúp là kích thích cái, huyệt đạo, lưu thông của huyết xuống phần chân nhiều hơn. Cái thứ hai nữa là việc xoa bóp bất huyệt á, nó sẽ tạo nên cái việc cảm giác là giúp mình được giải cơ, giúp mình sẽ được, kích thích vận động cái phần cơ chỗ cái gân đó nhiều hơn, thì nó sẽ giúp lưu thông máu về nó nhiều hơn, nó sẽ giảm được cái tình trạng viêm, nó sẽ đỡ dần dần lên, dạ, nó cải thiện hơn. Thế còn ngoài ra còn những bệnh hay gặp nữa không? Đầu gối, Ờ. khuỷu tay. Hiện tại bây giờ nếu mà nói về, hot nhất hiện tại bây giờ ha, là mọi người sẽ đang trend đi là pickleball. Ờ. Yeah, thì, cái việc mà chơi pickleball thì mọi người sẽ bị, cái hội chứng như thường người ta gọi là hội chứng là tennis elbow, thì bây giờ cũng lại là pickle elbow đi ha. Dạ, thì là khuỷu tay, nó sẽ bị viêm cái khuỷu tay, rất là nhiều. Thì, tới bọn em là trong đông y em sẽ phương pháp em làm á là sẽ điều trị là châm cứu, và em xoa bóp bấm huyệt và giảm cái thời gian chơi lại. Mình nghỉ một thời gian thì, tầm khoảng 5 buổi, 5 đến 7 buổi thì cái tình trạng nó sẽ cải thiện rất là nhiều. Dạ. Tức là tại vì các cái cử động tay là nó nhanh ha, Dạ. khuỷu tay nó sẽ đau. Dạ, đột ngột nó sẽ, kiểu, đau, nó sẽ tạo ra nói theo như dễ hiểu nó sẽ bị viêm. Dạ, nó sẽ làm viêm và làm giãn ra liên tục nó sẽ bị viêm. Em nói thì em nhớ đánh gôn, cái động tác đánh gôn cũng thấy là Dạ, gôn thì gọi là gót elbow thì nó sẽ bị, đau phần phía bên dưới, còn, tennis elbow thì nó sẽ ở phần phía trên. Dạ. Tại nó đều là cái động tác, kiểu, có độ xoắn cao mà tốc độ nhanh nhá. Dạ, Thành dạ, ra là dạ. nó cũng giống nhau. Dạ. Đá bóng thì đứt dây chằng, đầu gối, Dạ, nhiều dây chằng nhiều. Dạ, cái việc mà đứt dây chằng hay này kia thì hầu hết là theo cái, sau khi hồi phục lại á, thì sẽ theo vật lý trị liệu nó sẽ tốt hơn, bởi vì là cần phải tập luyện nhiều hơn. Thế trong, hỏi chút về chuyện đời thường của hai vợ chồng lúc điều trị đi, thì, các bác sĩ thì thường hay có hội chẩn. Thế hai vợ chồng có hội chẩn bao giờ không? Dạ có đấy ạ, thường xuyên luôn á. Dạ. Thế thì có một cái trường hợp là em thấy, em đưa một cái ví dụ đi. Dạ, ví dụ như gần đây nhất và cũng mới đây nhất luôn là em vừa mới nhận một ca bệnh nhân là ông bị tai biến cách đây 10 năm rồi. Và, tai biến khá là nặng, bởi vì hiện tại như bây giờ ông đã bị rối loạn vận ngôn, nói ra thì mình không hiểu, chỉ phát âm lên thôi. Rồi thứ hai nữa là ông bị, liệt, yếu nửa người phía bên trái. Thì, trong cái quá trình em là người trực tiếp thăm khám và điều trị, rồi sau khi, thăm khám và điều trị thì, em có chia sẻ và nói chuyện với Ngọc, thì mình nói chuyện nhiều hơn với nhau, bởi vì, cách nhìn nhận và cái vấn đề của mỗi người sẽ khác nhau, thì có góc nhìn khác nhau, cho nên là, thêm vào đó để cho ông có điều trị là nên mình sẽ châm thêm huyệt nào để giúp cho cái việc mà ông có thể, giúp trở lại nói nó dễ hơn, rồi giúp cho cái việc lưỡi nó cử động nó được tốt hơn, hoặc là thêm cái chuyện là cơ tay chân nó sẽ hoạt động, được, tốt hơn. Rồi mình sẽ tập thêm những bài tập nào. Rồi lúc mà xoa bóp á thì mình sẽ phải, vừa xoa bóp vừa kết hợp với cử động những cái động tác, cơ nào cho cho ông bệnh nhân đó sẽ được, hiệu quả hơn trong quá trình điều trị với mình. Dạ. Như em vừa nói em châm cứu là châm theo, phác đồ, đúng không? Dạ. Thì ví dụ bệnh nào thì châm những cái huyệt nào? Dạ. Giả sử châm sai, giả sử mà nhầm phác đồ, mình chẩn đoán nhầm bệnh thôi mình châm, đáng lẽ châm đường A thì mình lại châm thành đường B. Giả sử nếu có cái trường hợp thế thì có bị vấn đề gì không? Dạ, kêu về châm sai, nếu mà trong châm cứu á, châm sai á, thì, thường nó sẽ xảy ra, gọi là, các tai biến trong châm cứu đi ha. Thì có các tai biến thường gặp nhất á, là về cái việc là bị tăng huyết áp, là xong rồi say sẩm chóng mặt. Và cái thứ hai nữa là bị về, và phổ biến nhiều nhất đó là vì chảy máu. Chứ còn về cái việc mà em đã có phác đồ
thì em trên cái vùng đó thì em sẽ chỉ chăm ở trên cái vùng đó thôi, chứ nó sẽ không có chăm sai sang người khác. Còn về vấn đề thường gặp là vấn đề chảy máu thôi, mà còn chảy máu thì hầu hết là như nãy em có chia sẻ thì huyệt đạo á, nó sẽ ở trên những cái vùng nó tập trung nhiều mạch máu. Vậy cho nên là cái việc mà châm cứu mà xảy ra tai biến chảy máu thì nó cũng không có thể nào mà tránh khỏi được. Rồi còn như bị em gọi như tăng huyết áp, là gọi như huyễn vựng ở trong em á, thì người ta hồi hộp hoặc là nó làm cho người ta sợ, nó sẽ làm lên cho người ta bị tăng huyết áp cao lên thì mặt đỏ phừng lên. Thì cái việc đó thì mình chỉ cho người ta mình rút kim, xong rồi mình cho người ta nghỉ ngơi, nằm xuống nghỉ ngơi thì nó sẽ giảm xuống hết. Dạ. Chiều có nói là ví dụ mọi người đến đông y nhiều khi họ chữa tây y nhiều năm rồi không đạt hiệu quả thì họ qua đông y, nhưng ngược lại thì có một cái trend khác nữa là thuận theo tự nhiên, không thích dùng thuốc của tây y mà cứ thích theo thuốc đông y nhưng mà dùng một cách bừa bãi, thì và dùng các thảo dược nữa. Thế thì cái suy nghĩ của em, cái quan điểm của em về vấn đề đấy như nào? Ờ, quan điểm của em là ví dụ như là thực tế trên một cái loại cây á, cây thuốc A hay B, C gì đó, nó sẽ vẫn có tác dụng điều trị bệnh, nhưng mà nó không có nghĩa rằng nó sẽ có tác dụng điều trị bệnh với người bệnh hiện tại là khi mình dùng á. Tại vì mỗi bệnh nó sẽ có một thể khác nhau. Để cho nên và thêm nữa là mình không có việc là mình dùng cái cây thuốc đó trong một thời gian dài nó đảm bảo an toàn tuyệt đối. Vậy cho nên cái việc mà mình theo trend dùng cây cỏ tự nhiên, nhưng mình cũng cần phải tham khảo ý kiến của một người chuyên môn, của một chuyên gia thì nó sẽ tốt hơn cho sức khỏe của bản thân mình nữa. Chứ còn mà dùng cái kiểu mà tự nhiên mình cứ nghe ai nói nấy thì mình dùng á, thì nó sẽ có thể là thích hợp và cũng có thể là không thích hợp cho mình. Mà không thích hợp đó là lợi bất cập hại, và mình cũng không có đoán được rằng là cái đó có thích hợp hay không. Cho nên tốt nhất là mình vẫn nên đi thăm khám, hoặc là mình cần phải chia sẻ, hoặc là cần phải được sự tư vấn của một cái chuyên gia về về đông y. Dạ. Thế còn thuật ngữ tiếng Anh tụi anh gọi là bro science, bro là bạn bè, còn science là khoa học. Tức là kiểu khoa học qua bạn bè, theo kiểu như mày tao uống cái này tốt lắm, thì mày thử đi uống cái hết muộn luôn. Thế thì em có trong quá trình hai vợ chồng làm việc có hay gặp những cái thuật ngữ hay là có những cái lời khuyên mà em nghĩ bảo ôi cái này không đúng đâu, làm này trái ngược, như em có nói qua là bổ thận với bổ muối đúng không? Thế còn ngoài ra còn cái pro science nào thì em có thể chia sẻ với khán giả không? Dạ, cái này thì có và rất là điển hình luôn. Đó là những những ông bà, những người lớn tuổi ở quê thì thường thường sẽ đau nhức các kiểu. Thì có cái người hàng xóm họ mua một cái loại thuốc nào đó ở trên mạng gọi là thuốc đông y. Trong các viên nhỏ nhỏ ở trong cái bao bịch đó, họ uống sẽ cảm thấy đỡ khỏe liền trong tầm 1-2 ngày đó. Sau đó là họ sẽ qua họ giới thiệu cho cái bà A, bà B, bà C đó bên cạnh hàng xóm mình. Thì những cái người hàng xóm đó lại tin những cái người mà đã dùng thuốc đó rồi hơn so với lại là sẽ theo lời thăm khám bác sĩ. Nhưng mà em á, thì em khuyên là mình không nên uống cái đó và không nên mua những cái thuốc ở trên mạng, những thuốc không rõ nguồn gốc. Bởi vì á, là những bệnh về người già thường thường bệnh mãn tính, đau nhức nhiều và cơ xương khớp nhiều. Thì trong những cái thuốc đó thì họ có trộn một cái hoạt chất corticoid. Thì cái hoạt chất đó uống vô là làm cho cái người uống á, sẽ rất là khỏe, có nghĩa là hết bệnh, cảm giác như là mình hết đau. Nhưng mà nó có tác dụng ngược lại, đó là uống trong một thời gian dài nó sẽ cảm giác bị nó uống trong thời gian dài nó sẽ gây bị hại thận. Và có một hội chứng mà mình rất là dễ nhìn thấy những cái người đó hội chứng Cushing là cái mặt của họ sẽ bị bẹo xuống, cái bụng to ra và hai tay chân nó sẽ bị teo lại. Đó là cái phổ biến nhất và uống trong một thời gian dài rồi. Mà nếu mà uống càng dài nữa thì nó sẽ bị ngộ độc corticoid. Thì việc mà mình thải độc hay là nó sẽ rất là khó và làm các cái bệnh khác ở trong cơ thể của mình sẽ bị nặng hơn. Sao anh nghe cũng giống hội chứng uống bia ấy. Cứ nhậu nhẹt nhiều là mặt cũng phệ xuống, bụng cũng to ra ấy. Nhưng mà uống bia thì mặt phệ xuống, bụng to ra mà chân tay vẫn mập lên. Đúng rồi, Dạ. chân tay không co lại. Dạ, chân tay không co lại, nhưng mà đối với hội chứng Cushing là chân tay sẽ bị teo cơ lại, nó co đét lại, nó không cân bằng so với cơ thể của mình. Dạ. Đúng, anh cũng rút ra được cái là cơ thể của mỗi người mỗi khác ấy. Dạ. Nhiều khi triệu chứng có thể là giống nhau nhưng không có nghĩa là nguồn cơn là giống nhau. Dạ. Thì mà thuốc mà có thể hợp với bạn A chưa chắc đã hợp với bạn B. Dạ. Cho nên là cái gì thì cũng cứ đi chuẩn đoán cho chắc, chứ đừng có tin thông tin trên mạng. Có Dạ. nhiều cái đúng nhưng cũng có nhiều cái sai đấy. Dạ. Nên mọi người phải chú ý. Hôm nay anh rất cảm ơn hai vợ chồng Ngọc và Triều đã dành thời gian đến với chương trình.
và anh cũng học được thêm nhiều điều bổ ích về Đông y. Mà anh có thể tóm lại một chút cho khán giả nhớ, ví dụ lục phủ ngũ tạng là gì này. Thứ nhất là ngũ tạng của Đông y với Tây y không phải là một với một đâu, nó không phải giống nhau đâu. Đấy, và ngoài ra là các bạn nên chú ý giữ sức khỏe, lắng nghe cơ thể của mình, chịu khó vận động, ăn uống đều. Mình biết là mình nói cái này rất là nhiều rồi, biết rồi khổ lắm nói mãi, nhưng thực ra nó là cái điều cơ bản để tránh cho các bệnh tật sau này. Thế cảm ơn Triều Ngọc đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay. Dạ.